chào các anh em, chào mừng anh em đến channel của mình và mình là Liên Quân Vlog. Mình sẽ là một video về hướng dẫn các anh em mình làm slam gì, làm slam màu tím nha các bạn. hay là đây sẽ là ngày nào slam là đi. Bây giờ mình sẽ chỉ có tiền quay dung dịch làm đông nè. Cái dung dịch này mình làm bằng nước muối và nước nha, muối khô đó các bạn. Đây là keo, một loại keo. Đây là màu, các bạn cho màu, không dùng màu cũng được, màu và hai cái nắp của loại keo này, nước rửa chén. Bây giờ mình sẽ làm. bây giờ mình chỉ có việc quay với nhau. Bây giờ mình sẽ đổ keo vào đây, tháo cái này ra. Là nhìn kỹ thuật đổ keo Và đồ khuấy nha, đồ khuấy của mình quên, mình chưa chuẩn bị. Hết keo rồi nha. Vẫn còn. Thì cho nó nổ bớt bọt đi nha. quá này nha. Các bạn đợi mình một chút, mình đi lấy đồ khuấy nha. Nó sẽ thành như thế này, dung dịch như thế này các bạn. Mình sẽ lấy tạm cái đầu bút này mình khuấy nha. Khuấy đều. Bạn khuấy đều như thế này. Cái cứng cứng này rồi đó các bạn. Tụi em khuấy được á? Khuấy đi. Bây giờ mình sẽ khuấy nha các bạn. Nó hơi cứng cứng các bạn ạ. Để bắt đầu khuấy ra. Mở nắp thôi. Nhét cho vào nha. Nó cứng vào đó. Nó làm cứng vào đó các bạn. Khuấy thật đều nha, nó mới cứng được. Bây giờ mình sẽ giới thiệu lại trên chúng ta sẽ có mực và một dung dịch này. Dung dịch gì? Dung dịch làm đông. Chúng ta sẽ có một hộp mực và một dung dịch làm đông và một lọ keo nha các bạn. Mình sẽ làm slam màu. Bao giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slam trong, và mình sẽ hướng dẫn cách chơi những con tướng và cách lên đồ con tướng nha các bạn. Để cho hết vào nha. Nước muối này làm rất là gì nha. Thôi mình sẽ không dùng đồ khuấy nữa. No. Nó đông vào này các bạn này. Các bạn nhìn phần trắng trắng chưa? Nó đông quá. Nhìn phần trắng trắng ở đây này. Nó đông vào này các bạn. Sao nó không đông này? Đây, ok. Mình sẽ lắp cái hộp này lại. Mình làm đầu tiên mình làm luôn á. Eo ơi. Mình sẽ mở ra thử nha. Nó dần nó hơi đông mạnh một chút rồi. Chắc mình lấy ít nước muối quá. Sau lấy một chút nữa thôi. Con vào thử nhé. Eo ơi, bẩn nhá. Nhìn này các bạn này. Đi nhau nhá. Chắc mình phải đi sửa slam thôi các bạn ơi. Nè. Nếu mà Mình đi xuống tầng này. Mình đi xuống mình lấy tí nữa nhá. mình sẽ khuấy nhau các bạn.
lau tay này các bạn này. Nó khuấy đều nha. Rồi con này Nó quay trở lại rồi đây. Nó Nó có đây. đông được không vậy? Nó hơi đông một tí. Cái này nãy chỉ bà. Nước muối đó, không có đồ tự nhiên vậy. Để vào đây nè. Đây là túi nước muối của mình mới lấy từ Hà Nội rồi. Dạ. Đây là khu phòng của chúng mình này. Quay gần đi các bạn ạ. Cái quan nhận đây là ổ điện nha các bạn. Đấy, cột đấy, các bạn nhìn đi. Giường này. Ghế này thì hoàn toàn Nó hơi đông đông nè. Ô, cái này nó đông nè. Nè các bạn ạ. Đó. mình sơ thử này. Cái này nó đông đông này. Cái này gần thành sờ nam rồi nè. Nè các bạn này. Không dính luôn nha. Thế. Cái này nó đông này các bạn này. Đó. Nè, mình thì cái đống này vào trong đây đã. Mình để vào trong đây. Rồi mình làm cho nó chỉ nữa nha. Tiếp tục này. Mình vợ nước đi nha. Đấy, thành sờ nam. Bỏ ra. Đâu. Bỏ mấy cái này trên đây nữa nha. Mình bỏ nó ra ngoài. Cắm. Này ngu rồi các bạn ơi. Đây là trong chất chảy năng không đổ. Như là nó đông rồi vào sao nhỉ? Nó đông là một ít rồi. Nó rất là sướng rồi con. Sao rồi này. Đấy, sờ rất là sướng rồi. Nó hơi dính một chút nè. Nhưng mà sờ rất là sướng. Mình không chuẩn bị dung dịch ra miệng nhưng mình phải gì.
Các bạn lại nhìn vào kia, nhìn sờ rất xuống. Nếu các bạn nào muốn mua sò nam thì hãy comment xuống bên dưới này. Nhá. Nhưng mà mình xin các bạn một điều là khi một cái đăng kênh và ấn vào chuông khi bạn chưa đăng ký. Ngày mai mình sẽ làm một video về Liên Quân nha các bạn. Hoặc là Minecraft nha. Bây giờ mình chơi các loại tựa game luôn. Game gì mà bây giờ mọi người thích chơi nhất thì hãy comment nha. Có thể mình sẽ chơi Liên Minh Huyền Thoại. Vẫn luôn mình tính rồi các bạn này. Đã thành công rồi các bạn ạ. Sơn Nam đầu tiên gần thành công, rất là dẻo lắm. Có thể ngày mai mình sẽ làm video về Sơn Nam. Có thể không thành công thì sẽ không đăng, mà có thể thành công thì sẽ đăng lên cho các bạn xem. Hôm nay không gì nhá. Ui, cái này được rồi này. Biết rồi, hôm nay đừng có đăng nhá. Tháng mai mới đăng. Bỏ cái túi ra đây. Chọc mình rất là sướng. Là cái này mắc sướng. Bắt cái túi đi. Sướng rất là sướng. Cái này mình sẽ để cho tan hết ra. Chào các bạn nha, mình đang không vào nước. Hello chào anh nha, bọn mình đã quay xong clip. Đây chính là người bạn đồng hành của mình. Chào anh nha. Đây là Sở Nam của chúng mình vừa mới làm và quay cho các bạn. Chào các bạn, mình đã quay xong.